Xin chào các bạn, chuyên mục Nhà có bao nhiêu son khoe hết xin được phép bắt đầu. Đáng ra thì Gấu dự định là một tháng sẽ có một cái clip về nhà có bao nhiêu son khoe hết. Tại vì nhà của mình có rất là nhiều son, nhưng mà thời gian cũng khá là gấp và có những thứ mình không có control được, cho nên là ngày hôm nay mình mới làm được cái phần tiếp theo. Như trong tập đầu tiên Gấu chia sẻ thì trong tập thứ hai Gấu sẽ khoe những cây son mà không có tại Việt Nam. Đó là những cái brand mà chỉ có ở nước ngoài và phải order bên nước ngoài đem về. Nhưng mà đặc biệt của ngày hôm nay là 4 cây son đó chỉ cùng một brand duy nhất, đó là của Fenty by Rihanna. Nếu bạn là người yêu son thì chắc chắn bạn sẽ biết dòng son Fenty này. Còn nếu bạn là người mà đam mê âm nhạc thì chắc chắn bạn sẽ không thể nào không biết được Rihanna. Và thật sự Gấu rất là hâm mộ Riri, là tại vì vừa là một ca sĩ nổi tiếng, nhảy đẹp, hát hay, mà còn ra thêm cả về một live về thời trang và về make up riêng của mình. Cái dòng đầu tiên thì Gấu chỉ mua có một cây thôi, là tại vì khi mà mình đi qua bên Thái thì Gấu có tự test và Gấu thấy là cái cây này rất là đẹp. Tại vì cái dòng son thỏi này thì nó có rất là nhiều màu và có rất là nhiều màu đặc sắc. Ví dụ như là màu xanh lá cây, màu xanh dương, màu đen, nó có cả màu vàng và những cái màu rất là độc lạ. Bản thân mình cũng rất là muốn mua, nhưng mà tại vì mình nghĩ là không biết mình sẽ dùng đến khi nào, không lẽ đợi Halloween thì mình mới dùng thì nó phí quá. Và dòng thứ hai của Fenty ra mắt là dạng son nước, có đến 3 cây. Cái 3 cây này là 3 cây mà Gấu được một bên network mà Gấu sắp tham gia tặng. Khi mà Gấu nhận 3 cây này thì Gấu không biết nên khóc hay cười. Tại vì trước đó là Gấu đã order 2 cây rồi, và có một cây là màu giống ở đây, và hình như một cây kia là màu hồng hay là màu gì Gấu không nhớ. Chết rồi, tự dưng mình có đến 5 cây mà trong đó có 2 màu lại trùng nhau. Bây giờ mình sẽ làm cái cây đầu tiên trước. Cái cây đầu tiên là màu single, giống như là mình vậy đó, mình cũng đang single. Đây là thiết kế ở bên ngoài, mọi người nhìn thấy là nó rất là lấp lánh. Ở bên ngoài của nó nhẹ lắm, nó có chữ FB khắc ở trên đầu cây son. Chất son khi mà lên tay thì nó rất là mướt, và cái màu này thì nó là màu nâu cam và nó có thêm một chút xíu hồng. Nói chung là màu cũng khá là lạ và tây. Bây giờ thì Gấu sẽ tẩy cái phần môi của mình đi, tại vì hồi nãy mình để môi có màu một chút xíu, nhìn cho nó xinh xinh lên hình nó không có bị tái. Hồi trước có một số bạn khi mà Gấu làm swatch son thì các bạn có hỏi là tại sao Gấu không đánh vào lòng môi. Tại vì Gấu nghĩ khi mà mình swatch son mà mình chỉ đánh lòng môi thì sẽ không có nhìn rõ được cái màu son. Gấu thì Gấu muốn là đánh full môi để nhìn cho rõ hẳn cái màu son luôn, cho nên là Gấu vẫn sẽ tiếp tục đánh full môi trong những lần swatch son tiếp theo. Ok, bây giờ Gấu sẽ đánh cái màu này lên nhé. Cái phần đầu son hồi nãy có khắc chữ FB, sau khi đánh son xong thì nó đã mất tiêu. Có nghĩa là nó chỉ khắc ở phần đầu son một chút thôi. Và cái màu son khi mà lên môi và lên tay thì đều rất là giống nhau. Và mọi người nhìn là cái màu này rất là tây. Gấu đã nhớ được lý do tại sao là mình rất là thích màu này, là tại vì trước giờ Gấu rất ít khi mà sử dụng những màu như vậy. Đó giờ thì Gấu sẽ thích sử dụng màu đỏ hoặc là những màu tối, tại vì nó làm cho mình trở nên cực kỳ cá tính. Nhưng mà sau khi mà Gấu thay đổi rất là nhiều màu tóc, mình cũng nên thay đổi thêm những cái màu son mới. Tại vì nếu như mà mình cứ lặp đi lặp lại những cái màu son, ví dụ như là đỏ, cam, rồi nâu, hoặc là đỏ bật đô, tím, thì sẽ rất là nhàm chán, tại vì nó chỉ có một style thôi. Cái mùi khi mà đánh lên trên môi nó không có phải là cái mùi thơm hoặc là một cái mùi như vani của MAC hoặc là những cây son khác mà Gấu đã từng sử dụng. Mà cái cây son này nó kiểu dạng là không có mùi và chỉ là cái mùi của mỹ phẩm thôi. Nếu như mà bạn nào mà đã từng sử dụng rồi bạn có thể cảm nhận được. Và cái cây son này khi mà lên mặt của mình thì nó không có bị tái. Dù là trước đây Gấu rất là sợ cái màu cam nó hơi nude như thế này, nhưng mà tại vì Gấu nghĩ là nó có một chút nâu ở bên trong, cho nên là nhìn khá là tây. Và nó rất là hợp cái make up look của ngày hôm nay. Không biết là các bạn thấy như thế nào, nhưng mà Gấu thì Gấu rất là thích. Không thích thì cũng không được, tại vì mình cũng đã mua rồi. Hồi nãy mọi người cũng nhìn thấy là Gấu đã để dành cái cây son này từ hồi tháng 3 đến giờ để nói về chất lượng của cây son. Thì cái cây son này được ghi là đây là dòng son matte. Nhưng mà
Khi mà đánh lên trên môi thì nó cực kỳ nhiều dưỡng và rất là mềm. Lúc mà hồi nãy Gấu đánh thử lên trên tay là Gấu đã cảm nhận được là cái cây son này nó mềm đến mức độ nào. Tiếp theo sẽ là 3 cây son mới nhất, cũng là dòng vừa mới ra mắt của Fenty by Rihanna. Gấu sẽ thử cái màu đỏ trước, tại vì cái màu đỏ này thì mọi người, nếu mà ai yêu thích thì mọi người cũng đã biết cái màu này rồi. Và nói thật là khi mà Gấu cầm trên tay cái cây son, Gấu không bao giờ Gấu nghĩ đây là một cái hộp để chứa cây son cả. Đây là chai foundation hay là một cái loại chai nào đó, tại vì không nghĩ nó to như vậy. Và khi mở ra, cái đầu cọ rất là xuất sắc. Khác với lại cái dòng son lúc nãy thì cái dòng son này là fluid lip, nhưng mà ở đây nó không có nói là dạng matte, cho nên lý do tại sao mà Gấu nghĩ những bạn mà đã từng sử dụng qua thì các bạn nói là nó sẽ dễ bị lem, nhưng mà mình cứ thử xem. Trời mà chỉ cần lướt một đường là đã ra được cái màu son đỏ, rất đỏ ở trên tay mà rất là đều màu. Có nghĩa là mình không có cần phải vuốt thêm một lần thứ hai để cho màu của cây son nó rõ màu hơn. Chỉ cần một đường duy nhất. Nó sẽ không dám lấy thêm nữa, mình chỉ sẽ đánh cái màu mà mình đã lấy lúc nãy thôi. Thì hơi lo lắng xíu. Mình rất là sai lầm khi mà lần đầu tiên cây son này ra mắt mà mình không mua. Tại vì cái màu đỏ này cực kỳ đẹp. Nhưng mà không sao, bây giờ mình cũng đã được tặng rồi, mình cảm thấy rất là vui. Khi mà vừa đánh cây son này xong thì tầm khoảng 2 phút sau thì nó bắt đầu khô dần. Nó không còn bị ướt giống như lúc đầu nữa. Và mọi người cũng nhìn thấy là hồi nãy Gấu chỉ lấy cây son đúng một lần. Gấu đánh ra tay và sau đó Gấu đánh lên môi của mình. Và nó vừa đủ luôn cả màu son ở trên môi, không cần phải đánh một lần thứ hai. Lúc mà mình đánh thì mình rất là run, là tại vì cái cây màu này nó rất là đỏ và nó rất là đậm. Mình chỉ sợ là mình chỉ lỡ tay mà mình quẹt sai một cái là oh my god, cây son này nó không có được giữ màu nhiều lắm đâu, cho nên là mọi người hãy cẩn thận. Sau tầm khoảng 4 lần thì màu son nó mới hết dính dần ở trên tay của Gấu. Và sau khi mà Gấu test thử như vậy xong thì màu son ở trên môi nó cũng phai luôn. Nó phai một nửa so với lại cái màu lúc ban đầu. Cái tiếp theo sẽ là màu Unpunch. Cái màu này nó sẽ là màu Gấu nghi là nó sẽ giống cái màu lúc nãy đầu tiên mà Gấu làm. À không, màu nó sáng hơn. May quá. Eo ơi, cái màu này thì Gấu nghĩ là nó sẽ hơi, không phải là hơi mà sẽ là rất là tái. Tại vì nó sẽ là màu nude và chắc người mà sẽ hợp với lại cái màu này chỉ có Kim thôi. Chứ Gấu thì Gấu nghi lắm. Mình sẽ thử nhé. Oh, well. Yeah. Màu tính ra thì nó sẽ hơi hao hao với màu đầu tiên, nhưng mà màu đầu tiên thì nó sẽ có hơi một chút hồng. Nhưng mà màu này thì nó sẽ cam nhiều hơn và nó nhạt hơn. Nó sẽ là màu cam nude. Nhưng mà cam nude hả? Cam nude thì sẽ vẫn dễ hợp hơn là màu hồng nude. Wow, đây là lần đầu tiên mà Gấu đánh màu son cam nude mà Gấu cảm thấy khá là tự tin vào bản thân. Tại vì trước giờ có những cái màu son làm cho mình cảm thấy rất là nhợt nhạt, nhưng mà màu son này và với cái make up này thì cực kỳ hợp.
Với những cái cây son của Hàn Quốc thì mọi người sẽ thấy là hợp với những bạn da trắng hoặc là da trung bình trắng. Nhưng mà với riêng Rihanna làm ra những cái màu son rất là phù hợp với những bạn da đen nè, da nâu và những bạn da màu. Và quên khoe với các bạn là đây là bộ móng Gấu vừa mới làm hôm qua xong. Đây là bộ móng mà nó có hologram, nhìn rất là xinh. Cây cuối cùng có tên là Unveil. Đây là màu đậm nhất. Nó cũng đậm tương đương như là cái màu đỏ vậy, nhưng mà cái màu của nó lại là màu nâu, màu chocolate. Màu chocolate. Ok, chocolate. Tại vì các bạn xem đây, màu chỉ một đường mà nó lên, nó rất đậm và nó rất nâu, cực kỳ cá tính. Tuyệt vời, tuyệt vời. Lên môi nhé. Có một điều rất là đặc biệt với dòng son mới, nó khác hẳn hoàn toàn với lại cây son đỏ. Đó là khi mà Gấu thử hun ra tay thì nó không có bị dính màu nhiều giống như là cây son màu đỏ. Thì có nghĩa là cái dòng son mới đã cải tiến khô nhanh hơn và nó rất là mát. Dù là son lì nhưng mà nó rất là nhẹ và cái chất son nó rất là lỏng, cho nên là khi lên trên môi thì sẽ không có cảm giác bị nặng môi và không bị khô môi. Thật sự là khi mà mới đầu mua thì Gấu mua vì thương hiệu của Rihanna là chính. Và Gấu muốn biết là với cô nàng mà chỉ biết hát hò và nhảy nhót thì sẽ làm được cái gì. Và mình thật sự không ngờ là những cái sản phẩm của Rihanna làm ra rất là được ưa chuộng và sold out rất là nhanh. Và sau khi mà mình đã sử dụng thì mình cũng đã hiểu lý do tại sao mà những cái sản phẩm này nó luôn luôn hot và nó cháy hàng như vậy. Tại vì chất son quá tuyệt vời. Gấu chưa có thử foundation với cả highlight, nhưng mà đáng ra tại sao ngày hôm nay mình không test thử foundation ở trên da luôn để có thể review cho các bạn. Nhưng mà chắc là mình sẽ hẹn các bạn vào một cái video khác. Gấu sẽ test và review cái foundation của Fenty và cái highlight luôn. Trong cái tập 2 này thì mình không có trò chuyện nhiều là tại vì Gấu muốn tập trung vào 4 cái cây son của Fenty. Tại vì Gấu cảm thấy rất là hứng thú và Gấu chỉ muốn tập trung vào 4 cây son thôi. Còn nếu như mà muốn chia sẻ tâm sự trải lòng thì chắc là hẹn các bạn ở tập 3. Gấu sẽ nói nhiều hơn về những chuyện khác. Gấu vẫn chưa biết là chủ đề của tập 3 sẽ là gì, nhưng mà những cây son này thì Gấu nghĩ là các bạn cũng sẽ thích thôi. Và tập sau Gấu sẽ nói về những cây son của em gì ta? Em gì mà đang hot mà để tóc ngắn ngắn. Kylie. Những cái son đó hình như là cũng là cây son thỏi mới chứ không phải là dạng son kem mà Kylie ra đợt đầu tiên đâu. Bye.